Thợ may. Thợ mộc. Nhạc công. Đầu bếp. Cảnh sát giao thông. Xe bò. Người nông dân. Ca sĩ. Công nhân hốt rác. Lái xe. Phi công. Kỹ sư xây dựng. Bộ đội hải quân. Bác sĩ. Người nghiên cứu khoa học. Cô giáo. Họa sĩ. Ngư dân. Thợ hàng. Nhiếp ảnh. Xe container. Cano.